hanya merupakan satu kebiasaan aja yang mereka harus lakukan. It's only a routine that they have Rutinitas. to. Giống như là một cái thông lệ mà mình bị đòi buộc là phải làm. Sehingga doa-doa itu tidak melahirkan kuasa di dalamnya. So there is no power when they pray. Vì vậy mà không có quyền năng gì cả trong lời cầu nguyện của họ. Karena doa itu cuma sampai di pikiran. Because they only pray with their mind. Vì họ chỉ cầu nguyện bằng tâm trí mà thôi. Pikiran kita ini membatasi kuasa Tuhan di dalam doa-doa kita. We should understand that our mind can limit the power of God in our prayers. Chúng ta cũng cần biết rằng là tâm trí của chúng ta giới hạn quyền năng của Đức Chúa Trời trong sự cầu nguyện. Ada contoh dalam Alkitab tentang Zakaria dan Elizabeth. As we see in the Bible, like Zechariah and Zachary and Elizabeth. Như chúng ta biết là về câu chuyện của Zachary và Elizabeth. Waktu Zakaria itu mendapat kepercayaan masuk di dalam bait Allah dan dia harus membakar ukupan di situ. When it's his turn to get into the Holy of Holies. Khi mà đến phiên ông Zachary vào trong nơi chí thánh, Firman Tuhan mengatakan bahwa dia itu kudus, tidak bercacat. It says there that Zachary was holy. Và Kinh Thánh nói rằng là Zachary là người thánh. Sampai kemudian ketika dia sedang membakar ukupan, so when he was preparing the offering, và khi ông đang chuẩn bị của tế lễ, kemudian ada malaikat Tuhan datang menemui dia. An angel of the Lord appeared to him. Thì một thiên sứ Đức Chúa Trời hiện đến cùng ông. Dan malaikat Tuhan ini berkata, doamu sudah dikabulkan. And the angel told him that his prayer is answered. Và thiên sứ nói với ông rằng lời cầu nguyện của ông đã được nhận. Nah, tetapi apakah sudah terjadi? Yeah, has it happened yet, or điều đó đã xảy ra chưa hay là chưa xảy ra? Belum. Yeah, Chưa. it's not yet happened. Chưa xảy ra. Dan dapat dibuktikan bahwa ternyata pokok doa mereka berdua itu adalah supaya memiliki keturunan. So we see there that their prayer is for both of them to receive a child. Và chúng ta biết rằng lời cầu nguyện của họ đó là họ muốn có được một người con trai. Jadi yang terjadi di situ adalah ternyata bertahun-tahun mereka berdoa hanya sebuah pokok doa. They have prayed for many years Và for họ this đã one subject alone. cầu nguyện nhiều năm lắm rồi chỉ cho một vấn đề đó thôi. Sehingga yang terjadi adalah yang dijawab oleh Tuhan adalah pokok doa yang mereka doakan dari sejak awal mereka menikah. Yeah, God at that time was answering their prayer that they have prayed for years. Và lúc bây giờ Chúa đáp lời cầu nguyện mà họ đã cầu nguyện trong rất nhiều năm. Sehingga yang terjadi adalah waktu Allah berkata lewat malaikat Tuhan, doamu sudah dikabulkan. So when the angel said that your prayer is heard, Và khi thiên sứ nói rằng là lời cầu nguyện của ngươi đã được nhận, Zakaria tidak percaya. yeah, Zachary just didn't believe about thì that. Zachary không tin. Kenapa dia tidak percaya? Why? Tại sao? Padahal kan dia berdoa terus tentang itu. He has kept praying about that. Ông thường xuyên cầu nguyện về điều này mà. Tidak mungkin dia tidak berdoa tentang itu, sedangkan doa itu telah dikatakan oleh malaikat telah dijawab. Yeah, it does. He must have prayed about that because the angel said, "Your prayer being answered. It is your prayer that is being answered." Và ông đã cầu nguyện nhiều năm và bây giờ thiên sứ nói rằng là lời cầu nguyện của ngươi đã được nhận. Apa yang menghambat dia sampai dia tidak percaya? So what made him? What caused his disbelief? Điều gì đã khiến ông vô tín? Because he prayed by his mind. Because Jadi intinya adalah begini, saudara. So this is it means Yang membuat dia tidak percaya dengan doanya itu adalah pikiran. because he prays and he uses his mind. Bởi vì ông cầu nguyện mà ông dùng cái tâm trí của mình. Karena yang dia katakan adalah begini, mana mungkin aku sudah tua, istriku sudah lanjut umurnya. That's why he said, it's impossible. I'm old already, and even my wife also. Và vì vậy mà ông nói rằng là tôi đã già rồi mà vợ tôi cũng đã rất già rồi. Sementara dia berdoa dengan pokok doa yang sama,
Yeah, while he is praying for the same subject over and over. Đang khi ông cầu nguyện cho cùng một vấn đề đó, cứ cầu nguyện mãi. Tapi otaknya tidak percaya bahwa hasil doa itu akan terjadi. Yeah, he keeps praying, but his mind didn't believe that the answer will come true. Và ông cứ cầu nguyện mãi như vậy, nhưng mà tâm trí của ông thì không tin rằng là lời cầu nguyện đó sẽ được nhận. Sehingga dia berkata tidak mungkin akan terjadi. Yeah, that's why he said that it's impossible. Cho nên ông mới nói rằng là điều đó không thể nào xảy ra. Jadi perlu kita ketahui bahwa siapapun kita yang ada di tempat ini, So we should understand that whoever we are in this place, Cho nên chúng ta cần phải hiểu rằng dù chúng ta là ai trong nơi này, mungkin kita dibawa di tempat ini tidak dari satu gereja saja, maybe we come here from different churches. có thể là chúng ta có mặt ở đây từ những hội thánh khác nhau. tapi yang perlu kita ketahui bahwa kita jangan pernah menghalangi hasil doa lewat pikiran kita. But any one of us cannot limit the result of a prayer with our mind. We cannot limit with our mind. Thì chúng ta cũng không thể nào dùng tâm trí của mình mà giới hạn cái lời cầu nguyện của mình được. Jangan batasi kuasa Tuhan dengan doktrin-doktrin kita yang membuat doa kita kaku di hadapan Tuhan. Don't limit ourselves with our doctrines, so the answer will be limited. Đừng giới hạn với tâm trí của chúng ta bằng những hiểu biết về giáo lý. Kita juga harus mampu juga untuk memelihara roh doa dalam hidup kita. Để lời cầu nguyện chúng ta không bị giới hạn. And we should be able to maintain the spirit of prayer in our life. Và chúng ta phải duy trì linh của sự cầu nguyện trong đời sống của mình. Setiap doa yang kita naikkan kepada Tuhan, Every prayer that we pray to the Lord, Mỗi một lời cầu nguyện chúng ta dâng lên Chúa harus disertai dengan iman bahwa kita percaya itu terjadi. should be prayed by faith that it will happen. phải cầu nguyện bằng đức tin để nó có thể xảy ra. Mungkin udah bertahun-tahun saudara berdoa dengan satu pokok doa, Yeah, maybe you have prayed for one subject for years already. Có thể là bạn đã cầu nguyện cho một vấn đề trong nhiều năm rồi, sampai saudara hilang pengharapan, hopeless. Until you are hopeless already about that. cho đến khi bạn thấy tuyệt vọng với tình trạng đó. Tapi saudara masih tetap berdoa untuk itu. But you still keep praying about that. Nhưng mà bạn vẫn cứ tiếp tục cầu nguyện về vấn đề đó. Sehingga ada banyak orang yang berdoa tetapi sebenarnya dia tidak yakin lagi bahwa doa itu bisa dijawab oleh Tuhan. Many people have prayed one prayer over and over, but even actually in their hearts they don't really believe that the prayer will be answered. Nhiều người cầu nguyện về một vấn đề trong nhiều năm mà thực sự ra trong lòng họ không tin rằng điều đó sẽ được nhận. Itu adalah tantangan kita berdoa. So that is a challenge that we have to overcome when we pray. Cho nên đó là một sự thách thức mà chúng ta phải vượt qua khi chúng ta cầu nguyện. Mulai hari ini, apa yang kita doakan, percaya itu pasti terjadi. So starting from today, when we pray, we have to believe that it will happen. Cho nên bắt đầu từ ngày hôm nay khi chúng ta cầu nguyện, chúng ta phải tin rằng điều đó sẽ xảy ra. Amin. Amen. Tidak sia-sia saudara ada di tempat ini jauh-jauh. So it's not useless for you to come from so far away to this place. Cho nên thật là không phí uổng chút nào bạn từ xa đến đây. Karena saudara akan berdoa, akan membawa doa dengan iman kepada Tuhan. Because you will pray with faith before the Lord. Vì bạn sẽ cầu nguyện bằng đức tin trước mặt Chúa. Bangun menara-menara doa di kota saudara. So going back to your series, you can together start the prayer tower. Cho nên bạn hãy trở về trong thành phố mình và xây dựng tháp canh cầu nguyện. Dan itulah yang akan membantu kota itu akan semakin punya hubungan dengan Tuhan. So it will assist the cities, the churches in the cities, and the cities itself to relate to God intimately. Và như vậy nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta chúng ta là người hỗ trợ cho thành phố mình và chúng ta phát triển mối quan hệ mật thiết của chúng ta với Chúa. Dari menara doa itulah saudara akan tahu seperti apa nanti kota itu. From the prayer tower, you will learn about the situation of the cities. Và từ tháp canh cầu nguyện chúng ta sẽ học biết về tình trạng của thành phố You này. will learn how it will become in the next time. Và chúng ta cũng cần biết là thành phố chúng ta trong tương lai nó cần phải trở nên như thế nào. Dan jangan pernah sungkan untuk menyampaikan pesan Tuhan itu kepada setiap hamba-hamba Tuhan yang ada di gereja-gereja saudara. So you please don't be hesitate when you receive a message to convey it again, to release it again to the body of Christ. Cho nên khi bạn nhận lấy sứ điệp này, bạn đừng chần chừ mà không chia sẻ lại với thân thể của Đấng Christ.
Dan buatlah mereka mengerti bahwa menara doa itu penting bagi sebuah kota. And our duty is to make them also understand how important it is to have prayer tower in these cities. Và bổn phận của chúng ta là phải thông báo ra tầm quan trọng của việc xây dựng tháp canh trong thành phố của chúng ta là gì. Lebih khusus lagi, lebih penting bagi sebuah gereja lokal. Yeah, it's also especially also for a local church. It's really important to have a watch in a tower. Trong một hội thánh địa phương mà thôi thì việc xây dựng một tháp canh, điều đó cũng rất là quan trọng để canh giữ những tín hữu trong hội thánh của mình. Amin. Di gereja kami sudah melakukan 24 jam non-stop berdoa.